chùa Thiên Mù nha, kế bên hồ sông Hương. Anh máng trên đây, vô chùa không có tự nón. Chiều nay 4 giờ lên lên bay ông Toản ơi. Bữa nay đi là ông vua còn tử xong mới về được. Chùa Thiên Mụ ấy. Đối diện sông Hương có một bài hát là Mưa Trên Phú Quế. Anh đang ở Quế. Đồng không đẹp ghê. Thôi ở lại cũng